Xin chào các bạn. Chiến tranh liên miên nổ ra khắp thế giới, làm dấy lên nỗi lo về một thế chiến thứ ba sẽ diễn ra. Và trong khi nhiều người còn đang lo lắng, thì một số khác đã âm thầm chuẩn bị từ rất lâu. Những tỷ phú công nghệ như Mark Zuckerberg hay Elon Musk được cho là đã xây dựng cho mình những hệ thống hầm trú ẩn tối tân, đủ để tồn tại trong những kịch bản tồi tệ nhất. Nhưng ngày nay, không chỉ người giàu mới làm được điều đó, ngay cả những người bình thường cũng bắt đầu tự tay xây dựng những căn bunker cho riêng mình. Từ những hầm đào thủ công dưới lòng đất cho đến những ý tưởng điên rồ như chôn cả một chiếc máy bay xuống đất để biến nó thành pháo đài sinh tồn. Những công trình này không chỉ độc đáo mà còn khiến bạn phải đặt câu hỏi: nếu một ngày thế giới thật sự hỗn loạn, bạn sẽ trú ẩn ở đâu? Nếu bạn muốn chuẩn bị cho mình một nơi như thế, thì ngay bây giờ hãy cùng khám phá 10 hầm trú ẩn chiến tranh thế giới thứ ba tốt nhất được người dân tự tay xây dựng nhé. Hai anh em Uozala. Bạn có tin không? Một công trình đã tồn tại hơn 100 năm, từng bị bỏ hoang và gần như sụp đổ, lại có thể hồi sinh một không gian trú ẩn hiện đại chỉ trong vòng 1 năm. Hai anh em Uozala là người đã làm nên điều khó tin này. Họ bắt đầu từ con số 0, dọn dẹp, gia cố thêm vào những bức tường bằng đá và xi măng. Sau khi phần khung được gia cố, quá trình lột xác thực sự mới bắt đầu. Từng chi tiết được dựng lên, hệ thống chiếu sáng bằng điện năng lượng mặt trời, đảm bảo cho việc sử dụng các thiết bị điện bên trong. Sàn gỗ, cầu thang, cửa sổ bàn ghế, sofa, không gian bên trong dần hình thành, từ trống rỗng trở nên ấm cúng, hiện đại và đầy sức sống. Điều đặc biệt là họ không chỉ thiết kế, mà trực tiếp làm mọi thứ bằng chính đôi tay mình. Và rồi, khoảnh khắc đáng giá nhất cũng đến. Từ một công trình bị lãng quên, giờ đây nó là nơi trú ẩn độc đáo, hiện đại nhưng vẫn giữ được nét thô mộng nguyên bản. Mất 1 năm ròng rã để làm nơi trú ẩn nếu chiến tranh thế giới thứ ba hoặc tận thế diễn ra. Theo bạn liệu có đáng không? Comment ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận nhé! Primitive. Kênh Primitive Technology Idea vốn nổi tiếng với những công trình sinh tồn được xây dựng hoàn toàn từ thiên nhiên, không máy móc, không công nghệ hiện đại, chỉ có đôi tay và sự kiên trì đáng kinh ngạc. Vì tài chính không khủng như các tỷ phú, nên nam YouTuber đã quyết định tự tay xây cho mình một căn hầm trú ẩn hoàn toàn giữa thiên nhiên hoang dã trước nguy cơ chiến tranh đang ầm ĩ hiện nay. Không máy móc hiện đại, không thiết bị hỗ trợ phức tạp, tất cả bắt đầu chỉ với đất, nước và những công cụ thô sơ tự chế. Anh kiên nhẫn đào từng lớp đất, tạo hình không gian dưới lòng đất, rồi gia cố bằng đất sét và vật liệu tự nhiên như cây gỗ, các hòn đá để hình thành nên một hệ thống hầm trú ẩn chắc chắn. Không những vậy, nam YouTuber còn làm cả dụng cụ lọc nước để có nước sạch sử dụng cho việc nấu ăn và uống. Quá trình ấy không hề dễ dàng, từng công đoạn đều đòi hỏi sức lực, thời gian và sự tỉ mỉ đến từng chi tiết. Từ việc thoát nước, thông gió cho đến việc giữ nhiệt bên trong, tất cả đều được tính toán một cách khéo léo. Nhưng điều khiến người xem ấn tượng nhất lại nằm ở khoảnh khắc cuối cùng. Khi mọi thứ đã hoàn thiện, anh ngồi trong chính căn hầm do mình tạo ra, dưới ánh sáng dịu nhẹ của ngọn đèn, lặng lẽ mở một cuốn sách và đọc. Tuyệt vời các bạn nhỉ? Xây căn nhà bí ẩn nhất thế giới. Có khi nào bạn nghĩ bên dưới một gốc cây lại là một căn hầm bí ẩn và an toàn?
Nếu với bạn đây là điều không thể, thì anh chàng Michael đã tự mình xây dựng một nơi có thể ẩn náu an toàn, mặc kệ ngoài kia có bao nhiêu sóng gió. Không bản vẽ chi tiết, không máy móc hiện đại, anh âm thầm bắt tay vào việc xây dựng một căn nhà bí ẩn dưới lòng đất. Từng nhát cuốc, từng lớp đất được đào lên, dần dần hé lộ một không gian ẩn sâu bên dưới, như một bí mật đang được chôn giấu. Michael đã xây dựng một căn hầm trú ẩn dưới lòng đất được cách nhiệt hoàn toàn, chỉ bằng gỗ, rêu, đất sét và các công cụ thủ công đơn giản. Nhờ lớp đất tự nhiên bao bọc, căn hầm luôn mát mẻ vào mùa hè và ấm cúng vào mùa đông. Lối vào được ngụy trang khéo léo, ẩn mình dưới một thân cây đổ, khiến nó gần như không thể bị phát hiện. Và khi mọi thứ hoàn tất, khung cảnh bên trong hiện ra khiến ai cũng bất ngờ. Một không gian yên tĩnh, độc đáo, bạn có thể nấu ăn, ngủ nghỉ và gần như tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Một nơi có thể giúp bạn trú ẩn một cách bí mật, an toàn và có thể sinh tồn nếu chẳng may chiến tranh, dịch bệnh hay tận thế xảy ra. Vợ chồng người Nga. Giữa bối cảnh căng thẳng của cuộc chiến tranh Nga và Ukraine, nỗi lo về một tương lai bất ổn không còn là điều xa vời. Và với cặp vợ chồng người Nga trên kênh Tenolesa, họ đã quyết định tự tay chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Không chờ đợi, không phụ thuộc, họ bắt đầu đào một căn hầm ngay trong khu đất của mình. Từng ngày trôi qua, hai vợ chồng cùng nhau đào đất, vận chuyển vật liệu và dựng nên lớp tường kiên cố. Không có đội thi công chuyên nghiệp, chỉ có sức lực, ý chí và sự lo lắng thôi thúc họ phải hoàn thành công trình này. Nhìn từ bên ngoài, bạn hoàn toàn không thể nhận ra đây là một căn hầm bí mật. Bởi phía trên được họ đổ bê tông và san phẳng mặt nền. Một lối đi nhỏ cũng được ẩn giấu rất kín đáo. Nếu nhìn sơ, bạn khó mà phát hiện bên dưới mặt đất là một công trình trú ẩn hẻm mát. Điều đáng kinh ngạc là toàn bộ căn hầm chỉ tiêu tốn khoảng 5.000 đô, tương đương khoảng 125 triệu đồng. Một con số rất nhỏ so với những bunker hiện đại trị giá hàng chục nghìn đến hàng triệu đô trên thế giới. Bên trong hầm, họ bố trí không gian đủ để sinh hoạt cơ bản, nơi nghỉ ngơi, lưu trữ thực phẩm và hệ thống không khí đơn giản. Mọi thứ không quá sang trọng, nhưng đủ để tồn tại khi cần thiết. Đường hầm của Tornado Dave. Một anh chàng YouTuber Tornado Dave đã vô tình phát hiện bên cạnh ngôi nhà của mình có một hầm trú ẩn cũ. Thế là sau nhiều năm bị chôn vùi và lãng quên, Dave quyết định bắt đầu một hành trình đầy táo bạo, đào một đường hầm bí mật dẫn lên mặt đất. Không có công nghệ hiện đại hỗ trợ, anh sử dụng những tấm thép, máy móc tự chế và ý chí bền bỉ để từng bước tiến sâu vào lòng đất. Trước mắt anh là vô vàn thách thức, đất liên tục sạt lở, nước ngầm dâng cao và không gian chật hẹp đầy nguy hiểm. Nhưng bằng sự kiên trì, Dave dần biến căn hầm trú ẩn cũ thành một nơi sinh sống lý tưởng. Chưa dừng lại ở đó, Dave còn thiết kế một lối đi rất ấn tượng, kết nối giữa hầm trú ẩn và lối ra, bằng cách trượt trên các ray trượt tựa như ray xe lửa. Thiết kế này của Dave được lấy cảm hứng từ những đường hầm vượt ngục huyền thoại trong Thế chiến thứ hai. Công trình này không chỉ là một dự án xây dựng, mà còn là một cuộc phiêu lưu thực thụ. Khi công trình dần hoàn thiện, hầm trú ẩn bị lãng quên ngày nào đã được hồi sinh, trở thành một không gian ẩn mình đầy sáng tạo và bất ngờ.
Căn hầm chẳng những có tivi, sofa, bàn làm việc có máy tính, máy chiếu, ngay cả toilet và hệ thống nước sinh hoạt cũng được thiết kế lắp đặt một cách tỉ mỉ. Đảm bảo bạn có thể hoàn toàn sống ở đây một cách thoải mái trong thời gian dài. Xây hầm dưới nhà. Bạn đã bao giờ nghĩ ngay dưới chân mình, trong chính ngôi nhà quen thuộc mỗi ngày, lại tồn tại một không gian hoàn toàn khác? Để dự phòng cho tình huống xấu nhất nếu không may chiến tranh diễn ra, chủ kênh YouTube Acid Garage đã bắt đầu một dự án đầy táo bạo, xây dựng một căn hầm bí mật ngay dưới nền một căn nhà bỏ hoang. Không phô trương, không ồn ào, mọi thứ diễn ra âm thầm, từng bước một trong suốt 3 năm, và kết quả khiến ai cũng phải trầm trồ. Anh cẩn thận tháo dỡ cải tạo phần căn nhà bên trên, rồi bắt đầu đào sâu xuống lòng đất. Từng xẻng đất được đào thủ công và đưa ra bên ngoài. Không gian nhỏ dần mở rộng thành một căn hầm thực thụ. Sau đó, anh gia cố tường bằng bê tông, lắp đặt hệ thống chống thấm và đảm bảo độ an toàn cho toàn bộ cấu trúc phía trên. Điều đặc biệt không chỉ nằm ở quá trình xây dựng, mà là căn hầm này được giấu kín. Lối vào được thiết kế tinh tế, với cánh cửa đậm chất công nghệ như đến từ tương lai, và người ngoài gần như không thể phát hiện. Một không gian bí mật, tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài, nhưng lại chỉ cách bạn vài bước chân. Liệu bạn có muốn sở hữu một căn hầm như thế này không? Không gian bí mật dưới lòng đất. Quá trình xây dựng bắt đầu bằng việc đào xới toàn bộ khu vực sân sau, phá vỡ lớp đất cứng để mở đường cho một không gian hoàn toàn mới. Phần móng của ngôi nhà được gia cố cẩn thận, thậm chí có lúc toàn bộ cấu trúc phía trên được nâng lên nhằm đảm bảo an toàn trong suốt quá trình thi công. Tiếp đó, các vật liệu như bê tông cốt thép và hệ thống khung kim loại được đưa vào, tạo nên bộ khung vững chắc cho không gian ngầm. Những chiếc máy móc hoạt động liên tục, kết hợp với sự tỉ mỉ của những người thợ lành nghề, từng bước biến ý tưởng thành hiện thực. Không chỉ đơn thuần là một căn hầm, nơi đây được thiết kế như một không gian sống hoàn chỉnh, có khả năng chống chịu thời tiết khắc nghiệt và đảm bảo sự riêng tư tuyệt đối. Cuối cùng, khi mọi thứ hoàn thiện, một không gian ẩn mình dưới lòng đất đã ra đời, vừa an toàn, vừa độc đáo, như bước ra từ những câu chuyện viễn tưởng. Căn hầm trú ẩn nào làm bạn ấn tượng và cảm thấy nó tốt nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!